cái gần đồ khác quay kiểu đấy. Đúng rồi. Sao đấy thổi nến chưa? Để chẳng nhìn đèn đâu à. Em ơi, em phải tắt đèn để nhìn thấy con nến. Em phải nhìn thấy nến mới thổi. Tối om không nhìn thấy gì cả. Người ta còn nhìn nến thì cần nhìn gì. Anh gái nhau, phì cười. Thích thật à? Con này thử nến đi con. Tí đây của con này, tí đây. À mẹ chưa? À đúng rồi, giỏi quá. Rồi, cho em đi. Ngon thế nhỉ, ngon quá. Hôm nay là spaghetti bố hôm nay tự làm cho Cutit Tin Tin. Đấy. Mấy sinh nhật em làm cho con nha. Đây là pizza sama. Cũng là bố làm. Đấy. Bố tài năng ấy. Đây là bánh kẹo mẹ đã bày. Đĩa hoa quả và đĩa bánh này là của mẹ nha, tác phẩm tuyệt hảo của mẹ. Thế nhìn này, đấy, đẹp chưa? Còn một nọ nữa em chưa thổi nha, em quay đây em thổi với em ạ. À, quay đây nha, 1, 2, 3 thổi nha. Thịt ơi. Thịt. Con dây. Thịt. Em ơi. Thấy cái gì? Ta đi nhá. Hai con bớt kim số 2. Hay là nến mà. Số này. Số này. Từ giờ vẫn tắt đi. Bỏ để con thử nó coi. Quay tối nó không sáng. Okay. Quay thổi nến nó còn lại bật lên máy. Không hiểu không? Thật sự khác nó thổi à? Nè, tiếp thổi lại. Thổi đi thổi lại nhiều lần chút nhỉ. Nè. Tiếp thổi đi quá. Hai đẹp đấy nhỉ? Hai tuổi đấy không? Ừ. Thôi đi không? Thôi đi. Đây bé tên thổi nhá. Thù thù nhá. Thù thù đi con. Thù đi. Đem mẹ ăn. Bé ơi, bé ơi. Thôi đi con. Biết thổi giỏi mà. Nó dí mồm vào rồi. Nè, tí đây thổi nè. Tí đây, này mama gọi đây. Thổi nè con, thổi đi mà. Hai, ba. Hai, phù đi con. Thôi phù nữa con. Hai, ba. Thôi phù mẹ yêu nè. Tiếp giỏi nè. Thổi nè. Tiếp đây thổi nè. Má, thổi nè. Phù, phù đi con. Thổi, thế mẹ hộ tiếp thổi nha. Mẹ hộ tiếp thổi nha. Cười. Tiếp ngoan nha. Rồi. Ôi đừng tay mẹ nha. Con gái con. Ôi con. Ôi con. Anh ơi, anh muốn cần. Anh à. Anh đi ăn đi. Em xơi rồi. Cơm đi. Mà cu chó đi cơm. Đổ. Ở đây dây bóng cho con anh. Dây bóng cho con anh. Ăn lên dây bóng rồi. Chưa ạ, chưa. À, một lời dây em anh mới nha. Một lời dây em anh mới. Mẹ. Con. Thôi đấy. Ảo chưa? Dạ, bố chưa con. À. Anh ơi.
đi làm gì thế? Dạ. Nó quay là gì thế? Tết bánh sinh nhật đi. Anh, cho con sinh nhật. Hả? Cho con bánh sinh nhật.